Hôm nay, bạn sắp bước vào một hành trình mà chỉ cần chớp mắt thôi, bạn sẽ bỏ lỡ những khoảnh khắc nguy hiểm nhất, điên rồ nhất và hài hước nhất của những gã khổng lồ thép trên khắp thế giới. Từ những chiếc xe tải chở hàng trăm tấn chỉ cần lệch tay lái một chút là đủ tạo ra thảm họa, đến những pha xử lý ngớ ngẩn khiến người xem phải hét lên, không thể nào. Hãy tưởng tượng bạn đang ngồi ngay ghế phụ của một tay lái container, nhìn chiếc máy xúc nặng cả trăm tấn rung lên từng nhịp, hay chứng kiến cảnh một chiếc cẩu thủy lực vô tình nhấc bổng xe ben lên trời như đồ chơi. Chuỗi cảnh sau đây không chỉ cho bạn thấy sự khắc nghiệt của nghề lái xe siêu trọng, mà còn cho thấy khoảnh khắc khi con người đối mặt với sức mạnh vượt xa tầm kiểm soát. Tất cả đều là thật, không CGI, không dàn dựng, chỉ có kim loại, lực quán tính và những quyết định trong tích tắc. Nếu bạn đã sẵn sàng để bước vào thế giới của những ghe Truffle 2025 đẳng cấp nhất thì thắt dây an toàn vào. Chúng ta bắt đầu. Hôm nay chúng ta bắt đầu một hành trình đầy nghẹt thở, nơi những cỗ máy nặng hàng trăm tấn có thể biến mọi sai lầm thành thảm họa trong chớp mắt. Và mở màn chính là con quái vật 130 tấn, chiếc xe tải đang kéo theo máy xúc Liebherr 984C khổng lồ. Nhìn từ xa trông mạnh mẽ thế, nhưng càng tiến gần, bạn sẽ thấy cả đoàn xe chao đảo từng nhịp như đang đấu vật với mặt đường. Mỗi cú nghiêng khiến tim người xem muốn rớt ra ngoài. Một sai số nhỏ ở tốc độ này đủ để biến chiếc rơ móc thành mũi tên thép lao vào bất kỳ thứ gì chắn trước mặt. Không ai dám thở mạnh khi chứng kiến nó ôm cua. Và chính khoảnh khắc đó bạn sẽ hiểu vì sao những tài xế vận chuyển siêu trọng được gọi là người giữ sinh mạng của công trình. Đây mới chỉ là khởi đầu. Những gì phía trước còn điên rồ hơn nhiều. Nếu bạn nghĩ cảnh vừa rồi đã kinh, thì hãy xem chiếc cẩu 100 tấn tiếp theo. Con quái vật kim loại này, lẽ ra phải oai phong như vua xa lộ, nhưng hôm nay nó lại lắc lư như thạch trên chiếc đĩa bạc. Chỉ một cú hẫng nhỏ trên mặt đường cũng đủ khiến khối thép khổng lồ nghiêng sang trái rồi quẹo phải, y như chuẩn bị nhảy múa. Tài xế bên trong chắc chắn đang toát mồ hôi hột, vì chỉ cần lệch trọng tâm vài độ là cú lật nhào sẽ phá nát cả đoạn đường phía sau. Những chiếc xe chạy sau phải phanh gấp, ánh đèn pha chớp liên tục như đang cảnh báo đừng lại gần. Đây là khoảnh khắc mà bạn không thể rời mắt, liệu nó sẽ đổ? Hay tài xế sẽ giữ được thăng bằng? Và chính trong những giây mong manh ấy, bạn mới thấy hết áp lực kinh hoàng của nghề cầm vô lăng xe siêu trọng. Cơn ác mộng tiếp theo không nằm trên đường, mà nằm trong chính thành phố. Một chiếc máy xúc phá dỡ khổng lồ đang chuẩn bị xóa sổ với tòa nhà 10 tầng chỉ trong vài hơi thở. Tiếng động cơ gầm lên như báo hiệu cho một buổi trình diễn sức mạnh. Và rồi, rầm, cú đập đầu tiên khiến cả mặt tiền rung chuyển. Bụi mù bốc lên, từng mảng bê tông sụp xuống như quân bài domino. Người xem không biết nên kinh hãi hay thán phục vì tốc độ hủy diệt của con quái vật này. Điều đáng sợ nhất không phải là tòa nhà sập, mà là cách nó sập, thẳng đứng, gọn gàng, đúng hướng như thể có bàn tay vô hình điều khiển. Nhưng chỉ cần lệch nửa mét, nó có thể nghiền nát mọi thứ xung quanh. Cảnh này cho thấy, sức mạnh của máy móc luôn đẹp, cho đến khi nó không còn được kiểm soát. Sau màn phá nhà đầy khói bụi, chúng ta trở lại xa lộ, nơi chiếc CAT 365C nặng 160,000 lb đang được vận chuyển trên rơ móc đặc biệt. Chuyến đi dài 44 dặm này nhìn thì bình yên, nhưng thực ra nguy hiểm rình rập từng giây. Gió mạnh chỉ cần thổi lệch vài inch cũng đủ làm thay đổi trọng tâm. Những cây cầu hẹp bỗng trở thành thử thách sống còn. Tài xế không chỉ lái xe, anh ta đang nghe chỉ huy một khối thép trị giá cả gia tài. Mỗi lần vào cua, toàn bộ đoàn xe uốn cong như một con rắn thép dài hàng chục mét. Người xem nín thở, chờ xem liệu khung sườn có chịu nổi áp lực hay không. Nhưng bất ngờ thay, anh tài xế xử lý mượt mà như đang lái xe bán tải. Cảnh này giống như bản nhạc căng thẳng, mà chỉ một nốt sai sẽ biến nó thành hỗn loạn. Tiếp theo là loạt cảnh khiến bạn vừa tức vừa buồn cười. Không hiểu vì sao những tài xế này lại quyết định quẹo, dừng hay đổ xe theo cách không giống ai. Một chiếc bán tải cố lách qua khe hẹp như thể đang lái mô tô, kết quả là đâm chéo vào làn bên cạnh. Một chiếc xe đầu kéo khác lại đánh lái quá đà, khiến thùng hàng quẹo sang như đang đu dây. Và đỉnh điểm là chiếc Chevy cổ điển bị sa lầy sâu hơn 1,5 feet trong bùn. Mỗi lần tài xế tăng ga, bánh xe lại quay tiếp và lún sâu hơn, như đang đào hẳn một cái giếng. Người dùng kéo hộ thì đứng như tượng đá, chờ kỳ tích. Cả đoạn này cho thấy một sự thật không thay đổi, chỉ cần một giây thiếu tập trung, mọi thứ có thể trở thành trò hề nguy hiểm. Ở công trường, nguy hiểm không chỉ đến từ những cú đập mạnh, mà còn từ sự hậu đậu của con người. Trong cảnh này,
Các xe ủi và xe xúc nặng gần 40,000 lb trượt ngã như đang nhảy múa. Một chiếc Dodge cố leo dốc nhưng bánh sau mất ma sát, khiến nó xoay vòng vô cùng nguy hiểm. Xe ben bên cạnh lại trượt ngang vì đất mềm, va nhẹ vào rào chắn tạo nên khoảnh khắc trái tim muốn rớt ra ngoài. Cảnh tưởng như hài hước, nhưng thực tế chỉ cần hơi lệch hướng là cả ngọn đồi có thể sập xuống. Điều đáng nể ở đây là các tài xế vẫn giữ bình tĩnh, xử lý từng chuyển động nhỏ để tránh thảm họa. Họ biến một chuỗi sai sót thành màn trình diễn khiến người xem thót tim liên tục. Cảnh tiếp theo là sự kết hợp hoàn hảo giữa sức mạnh và độ chính xác. Chiếc Cat 385C khổng lồ nặng hơn cả một căn nhà đang phá sập công trình với tốc độ đáng kinh ngạc. Từng mảng tường rơi xuống như bọt biển. Nhưng điều thú vị hơn là hành trình vận chuyển nó bằng đầu kéo Volvo FH16750 trên rơ móc Gondolfer. Nhìn xa thì trông chậm rãi, nhưng mỗi cú rung nhỏ có thể khiến cả đoàn xe nặng hàng trăm tấn mất cân bằng. Hành trình này giống như dắt một con rồng thép đi dạo, mọi sai lầm đều phải trả giá đắt. Cảnh quay cận bánh xe cho thấy mặt đường rung lên, chứng minh trọng lượng khủng khiếp của con quái vật. Người xem chỉ có thể há hốc mồm trước sự táo bạo của những tài xế này. Giờ thì đến một cú fail thì có 102, một cần cẩu thủy lực vô tình nhấc cả chiếc xe ben lên trời. Đúng vậy, chiếc xe nặng hàng chục tấn bị kéo lên khoảng 30 feet như một món đồ chơi. Người quay video còn hét lên khi thấy chiếc ben lơ lửng, bánh xe xoay tự do. Tài xế bên trong chắc chắn không biết nên khóc hay cười. Nếu dây cáp đứt, hậu quả không tưởng. Nhưng điều khiến cảnh này đáng nhớ là cách tất cả đều xảy ra trong vài giây, móc cẩu dính vào điểm khóa, cần cẩu tăng lực, và chiếc ben bật lên như tên lửa mini. Từ bên ngoài nhìn vào, cả tình huống giống như tai nạn trời ơi đất hỡi mà bạn chỉ thấy trong phim hài, nhưng lần này nó lại hoàn toàn thật. Khi chuyển từ công trường sang địa hình đồi núi, thử thách lại càng tăng. Một chiếc xe tải độ đang leo dốc gần 50 feet, bánh xe đào sâu vào đất đá, động cơ gầm như thú hoang. Mỗi mét tiến lên là một trận chiến. Ngay sau đó là một cảnh hoàn toàn trái ngược, một tài xế tải phải chạy trong điều kiện thời tiết cực kỳ tệ. Tuyết phủ trắng, gió tạt làm rung cả thân xe, tầm nhìn chỉ còn vài feet. Nhưng anh ta vẫn giữ được tay lái vững vàng. Hai cảnh nối tiếp nhau tạo sự đối lập rõ rệt, một bên là sức mạnh thô bạo, bên kia là sự kiên nhẫn và kỹ năng tinh tế. Dù ở môi trường nào, chỉ cần một sai sót nhỏ là chiếc xe nặng 40 tấn sẽ biến thành thảm họa. Chúng ta kết thúc hành trình bằng hai cảnh ấn tượng nhất. Đầu tiên là khoảnh khắc xe tải chơi chicken với đầu tàu Amtrak nặng hàng triệu pound. Chỉ cần chậm vài giây là toàn bộ đầu kéo sẽ tan nát như đồ chơi nhựa. Cú né tàu khiến người xem thở dốc, vừa sợ vừa choáng. Và sau đó là màn trình diễn sức mạnh ngoạn mục khi đoàn xe VWAC kéo lò hơi 110 tấn. Từng chiếc xe chạy như đội quân thép, kết hợp nhịp nhàng đến mức bạn tưởng đây là phim Hollywood. Mọi chuyển động đều chính xác, tất cả bánh xe giữ đúng hướng trên đoạn đường hẹp. Nhìn cảnh ấy, bạn sẽ hiểu, giữa những pha fail nguy hiểm, vẫn có những người điều khiển máy móc với kỹ năng thượng thừa. Một cái kết trọn vẹn cho video highlight hôm nay. Sau khi đi qua hàng chục khoảnh khắc nghẹt thở, từ những chiếc xe tải lắc lư 130 tấn đến những cú nâng xe ben cao 30 feet, chắc hẳn bạn đã cảm nhận rõ một điều, chỉ cần sai một giây, những cỗ máy thép nặng hàng trăm ngàn pound này có thể biến đường phố, công trường hay núi đồi thành hỗn loạn. Nhưng cũng chính từ đó, ta mới thấy được bản lĩnh thật sự của những người đứng sau vô lăng. Họ không chỉ là tài xế, họ là những chiến binh kim loại, mỗi ngày đối đầu với trọng lực, áp lực, và vô số rủi ro mà người bình thường không bao giờ tưởng tượng được. Giữa vô vàn pha fail hài hước, chúng ta cũng thấy những phút giây xử lý đẳng cấp, nơi kỹ năng và kinh nghiệm cứu cả đoàn xe khỏi tai nạn. Nếu bạn thích những pha retroup highlight đỉnh cao như thế này, đừng quên like, đăng ký kênh và bật chuông để không bỏ lỡ những tập tiếp theo. Mỗi ngày ngoài kia có hàng trăm khoảnh khắc điên rồ đang xảy ra, và chúng tôi sẽ đem tất cả về cho bạn. Hẹn gặp lại ở video tiếp theo, nơi những chiếc xe tải lại tiếp tục thách thức số phận.